ba combo huyền thoại anh em nên gắn trong mùa mưa này trên dòng xe Honda Vario 160. Thì ngày hôm qua thì anh em nhìn thấy ngày hôm qua mình đi Sài Gòn, trời mưa giăng rất là ghê luôn anh em nhìn thấy nè. Đấy. Chỗ xe của mình nè ha. Rồi, tuy là nó vẫn giăng nha, nó giăng nhưng mà nó giăng không có giăng cao lên tới đây. Đó, thì nói chung thì nó cũng đỡ giăng lên dơ ở các phía yên sau cũng như là người ngồi phía sau ha. Đấy, nó hạn chế được một phần nào về sình lầy. Đó, ở trong đây thì động cơ thì nó cũng sạch sẽ anh em nha. Đó, đây là combo hai món ở phía sau. Đó. Còn đặc biệt là ở phía trước. Phía trước như anh em nhìn thấy nè, mình có gắn cái dè này rồi, cái dè này không cạ anh em nha. Và nó sẽ đỡ dơ hơn rất là nhiều lên ở cái phần chắn cổ, anh em nhìn thấy chưa? Đấy, chắn cổ hầu như là không có dơ nhiều, chỉ nó dơ được chỗ phần giăng nhẹ lên tới chỗ phần này thôi. Còn ở trên đây là anh em thấy không? Rất còn sạch bon luôn. Đó, thì anh em có thể nhìn thấy được so sánh ở phía trước phía sau rồi đó. Là biết mình chạy đường mưa như cỡ nào rồi anh em, chỗ này nè. Rất là dơ luôn nhưng mà nó vẫn không giăng lên tới đây. Đó, thì đây là một trong những mà cái món phụ kiện thứ ba để bảo vệ chắn cổ của anh em trong cái mùa mưa này. Đó, rất là dơ luôn. Đây, nhìn chiếc xe mình là muốn ói luôn các bạn ha. Nhưng mà nó sẽ không giăng lên tới đây nha. Bình thường nếu mà anh em mà không gắn cái này á thì nó sẽ giăng lên tới trên đây luôn nè, hoặc là người ngồi phía sau là giăng ướt lưng luôn đó anh em. Đó, rồi anh em nào quan tâm sản phẩm này thì hãy click vào phần giới hàng để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều.